Chắc hẳn bạn đã từng nghe đến một tôn giáo thách thức tất cả những gì chúng ta từng biết về Thượng Đế. Một tôn giáo không dựa vào sự can thiệp thần thánh để giải thoát, mà lại tìm kiếm câu trả lời ngay trong chính tâm trí và trái tim của mỗi chúng ta. Vâng, đó chính là Phật giáo. Một học thuyết đã gây ra không ít tranh cãi trong suốt lịch sử. Xin chào các bạn, tôi là Hiếu, và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một câu hỏi khiến nhiều người phải suy nghĩ: tại sao người Phật giáo không tin vào Thượng Đế? Trước khi bắt đầu, tôi muốn nhấn mạnh rằng video này không nhằm chỉ trích hay xúc phạm bất kỳ tôn giáo nào. Phật giáo luôn khuyến khích sự tìm tòi, khám phá và tự do chất vấn ngay cả những giáo lý của chính mình. Vì vậy, dù bạn là người có niềm tin vững chắc hay một người hoài nghi, hay đơn giản chỉ là một người tò mò muốn khám phá những quan điểm khác biệt, video này chính là nơi bạn tìm thấy câu trả lời. Mục tiêu của chúng ta hôm nay là không chỉ khám phá mà còn thách thức những giả định và mở rộng nhận thức về thế giới quanh ta. Bạn đã sẵn sàng chưa? Hãy cùng bắt đầu. Thượng Đế là gì? Đầu tiên, chúng ta cần làm rõ một khái niệm quan trọng: Thượng Đế. Khi nhắc đến Thượng Đế, đa số chúng ta hình dung về một đấng tạo hóa toàn năng, toàn trí và có quyền lực tối cao điều khiển vũ trụ. Nhưng có một sự thật thú vị mà không phải ai cũng biết: Đức Phật chưa bao giờ tập trung vào khái niệm về Thượng Đế. Ngài không dành thời gian suy đoán về nguồn gốc vũ trụ, mà thay vào đó, Ngài tập trung vào một câu hỏi thực tế hơn: làm thế nào để con người thoát khỏi khổ đau trong hiện tại? Thực tế, mỗi khi được hỏi về Thượng Đế hay vũ trụ, Đức Phật thường im lặng, và nếu có trả lời, Ngài cho rằng những câu hỏi này không liên quan đến con đường giải thoát. Ngài chỉ muốn chúng ta tập trung vào việc nhận ra và đối mặt với khổ đau của chính mình, thay vì miệt mài tìm kiếm câu trả lời cho những câu hỏi vô tận về vũ trụ. Phật giáo không phải là một tôn giáo vô thần. Vài thế kỷ sau, hầu hết các truyền thống Phật giáo phát triển theo một thế giới quan phi thần linh. Điều này không có nghĩa là tất cả người Phật giáo đều là vô thần. Một số người tin vào các vị thần và linh hồn siêu nhiên, nhưng những vị thần này không phải là những đấng sáng tạo vũ trụ, mà là những biểu tượng cho những phẩm chất giác ngộ mà con người có thể hướng tới. Tại sao Phật giáo lại không tin vào một Thượng Đế sáng tạo? Câu trả lời đơn giản là Phật giáo là con đường tự giải thoát. Đức Phật dạy rằng mỗi người đều có trí tuệ và lòng từ bi bẩm sinh, có thể tự mình thoát khỏi khổ đau. Chúng ta không cần một đấng cứu rỗi nào từ bên ngoài. Con đường giải thoát nằm ngay trong chính bản thân mình. Như thể mỗi người đều có một siêu anh hùng ẩn giấu chỉ chờ được giải phóng. Đây là một quan điểm vô cùng mạnh mẽ và táo bạo, vì nó khẳng định rằng hạnh phúc và sự phát triển tâm linh của chúng ta nằm trong tay chính mình. Chúng ta không thể chỉ cầu nguyện hay làm lễ cúng và chờ đợi một đấng thần thánh giải quyết mọi vấn đề. Lời dạy của Đức Phật. Lời dạy cuối cùng của Đức Phật chính là hãy là ngọn đèn soi sáng cho chính mình. Nói một cách đơn giản, Ngài muốn chúng ta tin vào chính trí tuệ và kinh nghiệm của bản thân, thay vì mù quáng tuân theo bất kỳ giáo lý hay lãnh tụ nào. Nhưng đó chỉ là phần khởi đầu. Phật giáo còn dạy về nghiệp và tái sinh. Những khái niệm cho rằng hành động của chúng ta có hậu quả và sẽ ảnh hưởng đến tương lai của chúng ta, cả trong cuộc sống hiện tại lẫn những kiếp sống tiếp theo. Không cần một đấng phán xét hay một kế toán thiên đường để ghi nhận công tội. Chính chúng ta là người tạo dựng số phận của mình, gieo nhân nào thì gặt quả ấy. Điều này dẫn đến một giáo lý quan trọng khác trong Phật giáo: vô ngã, anatta. Đức Phật dạy rằng cái tôi mà chúng ta thường bám víu không phải là một thực thể vĩnh cửu, mà chỉ là một chuỗi thay đổi không ngừng của suy nghĩ, cảm xúc và trải nghiệm. Chính vì vậy, việc bám víu vào một cái tôi cố định là nguyên nhân của khổ đau. Khi từ bỏ cái tôi và chấp nhận sự thay đổi, chúng ta sẽ tìm thấy sự tự do thật sự. Khám phá qua trực giác và trải nghiệm. Tất cả những điều này có thể nghe có vẻ trừu tượng và khó hiểu, nhưng Đức Phật không muốn chúng ta chỉ tin vào những lời dạy của Ngài mà không tự mình trải nghiệm. Ngài khuyến khích chúng ta thông qua thiền và sống tỉnh thức để tự mình khám phá chân lý. Bởi vì, như Đức Phật đã nói, chân lý cao nhất không thể diễn đạt bằng lời, mà chỉ có thể nhận thức qua trực giác và trải nghiệm trực tiếp. Đây chính là cốt lõi của Phật giáo, thay vì tranh cãi về sự tồn tại của Thượng Đế. Phật giáo mời gọi chúng ta bắt đầu hành trình khám phá bản thân, tìm ra trí tuệ và lòng từ bi vô hạn trong chính mình.
Chính qua quá trình tự nhận thức và thực hành, chúng ta mới có thể tìm thấy giải thoát. Câu chuyện của Saruta và Kinh Kalama. Câu chuyện về Saruta, một đệ tử của Đức Phật, đã minh họa rõ nét quan điểm này. Một lần, một người khổ hạnh đã thách thức Saruta rằng người Phật giáo không tin vào Thượng Đế, vì vậy con đường của họ là không đầy đủ. Saruta đã trả lời rất bình tĩnh: bạn ơi, dù có Thượng Đế hay không, chúng tôi vẫn tiếp tục con đường Phật giáo vì chúng tôi đã thấy con đường này dẫn đến bình an và giải thoát. Chúng tôi không theo vì tín ngưỡng mù quáng. Trong Kinh Kalama, Đức Phật cũng dạy rằng chúng ta không nên tin vào bất kỳ điều gì chỉ vì nghe nói, mà phải tự mình kiểm nghiệm và tìm ra sự thật. Ngài khuyến khích chúng ta đừng tin vào truyền thuyết, kinh sách hay lời của người khác. Hãy tự mình khám phá những gì là đúng, những gì là sai. Vậy bạn nghĩ sao về quan điểm của Phật giáo? Liệu bạn thấy nó thú vị, đầy thử thách hay thậm chí là giải thoát? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Nếu bạn thấy video này hữu ích và muốn tiếp tục khám phá thêm về những quan điểm thú vị như vậy, đừng quên nhấn nút đăng ký và theo dõi kênh của tôi để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nhớ rằng, câu trả lời tối thượng không nằm trong bất kỳ cuốn sách hay video nào. Chúng đang chờ bạn khám phá trong chính sự nhận thức của mình. Vì vậy, hãy tiếp tục khám phá, tiếp tục hành trì và tin vào trí tuệ của chính bạn. Hãy luôn tò mò, luôn từ bi, và tôi sẽ gặp lại bạn trong cuộc phiêu lưu tiếp theo.